Quái thú thể hình, bắp tay to nhất thế giới, ngang vòng 1 của Hoa hậu. Người đàn ông Ai Cập được Guinness công nhận là người có bắp tay to nhất thế giới với chu vi 78cm. Arnold Schwarzenegger vốn là một vận động viên thể hình giành nhiều chức vô địch và nổi tiếng qua bộ phim Kẻ hủy diệt. Rick Piana được mệnh danh là người khổng lồ xanh. Và Gerard Venino từng là người có bắp tay có độ lớn là 71,1cm, to nhất thế giới. Họ là những tên tuổi lừng lẫy, không ai có bắp tay ấn tượng bằng chàng trai Ấn Độ. Đó chính là Mustafa Ismail. Chàng trai 27 tuổi được Guinness công nhận là người có bắp tay to nhất thế giới với chu vi là 78cm năm 2012, sau đó kỷ lục trước đó của Greg 71,1cm. Để có được thành tích như vậy, Ismail đã phải trải qua 10 năm tập luyện gian khổ. 78cm quả thực là con số khủng khiếp, gần bằng vòng 1 chuẩn của các người đẹp, số đo 3 vòng kiểu mẫu là 90, 60 và 90. Bắp tay của Ismail còn to hơn rất nhiều bắp chân khủng khiếp của cựu danh thủ bóng rổ Roberto Carlos 61cm. Các bạn của tôi ở câu lạc bộ thể hình không ngờ rằng tôi tập bắp tay to như thế. Và vì thế, tôi bắt đầu sự tập trung để làm chúng to hơn nữa, Ismail chia sẻ vào năm 2012, ngay sau khi lập kỷ lục Guinness. Mustafa Ismail cho biết anh rất thích nhân vật Popeye và đó là lý do đầu tiên khiến anh quyết tâm để có cơ bắp tay như thủy thủ hoạt hình. Mọi người thường hay nói tôi giống lực sĩ Popeye, nhưng tôi chỉ cười và nói thực ra tôi không hề ăn rau chân vịt. Hiện bắp tay của tôi còn to hơn cả Popeye, Ismail vừa cười vừa nói. Tính tới tháng 11 năm 2017, Mustafa Ismail vẫn là người giữ kỷ lục bắp tay to nhất thế giới. Sau đây là số hình ảnh tập luyện của anh. Cảm ơn các bạn xem video, đăng ký và nhấn chuông để ủng hộ mình ở những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn lại bye. So enigmatic and charismatic, gotta live static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic, I can't live average, to be alive's magic, turn it up in the back cause I'm grabbing, everything I want get in my way and I'm stabbing, I'll be moving crowds till I'm 6 feet napping, they need another fix, hooked on like an addict, I got my eyes on the prize and it's changing lives, I wanna live till I die, make a difference right, I wanna give those in need a reason to fight, I wanna live every day like it's my last night. I wanna change how we play the game. Rearrange all the pieces till they say my name. Push an agenda against doing what they say. I wanna stand up and start a revolution. I wanna start a revolution.